1 phút thôi, ngồi tại chỗ 1 phút thôi. Okay, 1 minute's up. Chưa hỏi, chưa thấy gì hỏi à? Dạ, Okay, we're back. Bắt đầu chúng ta quay trở lại. So these are the alpha tract abnormalities. We'll look at like the most common defects, alpha tract defects, and we've already talked about some of them, but we'll go over a little bit more. Let's talk about membranous and malalignment. These are outlet ventricular septal defects. Thì đây là rất nhiều cái tổn thương chúng ta sẽ đi qua. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái thông liên thất phần màng hoặc là thông liên thất do lịch hàn. So I consider them part of the outflows. Chúng ta nói về cái đường thoát thôi. So here's remember this is the outflow septum here, the membranous septum and the conal septum are in this region. Chúng ta thấy ở đây là cái vùng này thì nó có hai cái vùng gọi là cái vùng phần màng vách liên thất phần màng và vách liên thất, cái phần buồng đường thoát, phần phễu là cái vùng này đây. This is a baby this baby I showed you earlier. This is a small ventricular septal defect right here on the left. Cái hình này các chị đã nhìn trước đây rồi. Ở đây nó có một cái lỗ thông liên thất nhỏ thế này. Now this is a baby I was seeing with Down syndrome. At first I thought everything was normal, but then you look very closely. Here's the aortic valve, left ventricle. Here's the septum. This portion of the membranous septum moves back and forth, and that's because there's a big membranous VSD with some aneurysmal tricuspid valve tissue. But this is a big membranous VSD that if you do not optimize the picture and the angle, then you would miss. Cái này chúng ta dễ phát hiện, còn ở đây nếu như chúng ta chỉ nhìn qua chúng ta nghĩ cái vách liên thất này nó đâu có bị khuyết, nó bình thường, nhưng mà chúng ta thấy rõ ràng là ở chỗ vùng này nó có hơi mỏng hơn và nó chạy ra chạy vào, nó lật qua lật lại. Thì đây là một trong những cái trường hợp của thông liên thất quanh màng và nó có tạo phình của vách màng và có cái lá mô của cái vách liên thất của cái lá vách của van ma đá nó dính vào đây, cho nên nó che phủ một phần và nó tạo nên cái thông liên thất mà có phình vách màng ở đây. So here's the conal septum we've been talking about, but sometimes this conal septum goes posteriorly and can cause subaortic obstruction. It's called a posterior malalignment VSD. Chúng ta thấy ở đây cái vách cái nón, trước đây chúng ta nói là trước nhưng mà trong trường hợp này chúng ta nói cái vách nón này nó bị lệch ra phía sau, bởi vì thất trái nó nằm phía sau, lệch ra phía sau và chính vì vậy nó làm cản trở cái đường thoát, và đây là chúng ta gọi là thông liên thất do cái vách liên thất cái vách nón lệch sau. So here on the left, this is normal left ventricular outflow tract, my favorite view. Here, wide open left ventricular outflow tract. Đây là cái mặt cắt mà tôi rất là thích. Chúng ta thấy đây rõ ràng cái đường thoát nó rất là bình thường. And over here you can see there's a VSD. The aortic valve is hard to see because there's conal septum deviating posteriorly into the left ventricular outflow tract. Ở đây chúng ta thấy cái mặt cắt này, chúng ta thấy đây là nhĩ ở thất trái. Cái vách van động mạch chủ chúng ta khó thấy là bởi vì sao? Bởi vì cái vách nón cái khối này nó lệch ra phía đằng sau, cho nên nó che bớt một phần. Đây là cái vách nón nó bị lệch ra sau. This type of outflow tract
abnormality is very commonly associated with coarctation or interrupted aortic arch. Khi mà chúng ta thấy cái vết nối lịch sau nó gây nên hẹp cái đường này thì chúng ta phải nghĩ ngay đến cái việc là bệnh nhân có thể có hẹp eo động mạch chủ hoặc là đứt đoạn cung động mạch chủ. So now let's talk about aortic and pulmonary stenosis a little more. Chúng ta nói về cái hẹp van động mạch chủ hoặc là hẹp van động mạch phổi. So here on the left is a normal left ventricular tract, and here on the right you can see that the aortic valve is thick and it does not disappear during systole. Đây là bình thường chúng ta thấy rồi. Còn phía bên phải đây chúng ta thấy rõ ràng cái van động mạch chủ này nó dài hơn rất là nhiều, và ngay cả trong thiền tâm thu chúng ta vẫn thấy cái hiện diện của cái van động mạch chủ ở giữa cái động mạch chủ đây. Here I show you this heart before, very small aortic valve that's not moving very well. Đây là cái hình ảnh chúng ta đã thấy rồi. Rõ ràng cái van động mạch chủ này rất là nhỏ và nó hầu như là nó hiện diện suốt trong cái chu chuyển tim. When you have severe aortic stenosis, you often have retrograde flow in the aortic arch that here's without color and here's with color. Nếu như mà trong trường hợp hẹp van động mạch chủ rất là nặng, không có dòng máu đi qua đây, thì để nuôi đây thì cái dòng máu đi qua động mạch, cái ống động mạch nó sẽ phải đi ngược quanh trở lại cái eo động mạch chủ, nó lên trên đầu mạch cũ, nó tưới máu cho não. Or we can see it the same thing with the three vessel view. The three vessel view, they should both be going the same direction, but this is retrograde flow in the aorta because of severe aortic stenosis. Trong cái mặt cắt ba mạch máu chúng ta thấy đây là cái động mạch phổi, máu đi bình thường. Lẽ ra cái động mạch chủ cũng đi như vậy, nhưng mà rõ ràng nó tưới máu ngược từ cái động mạch, cái ống động mạch nó tưới máu ngược qua. And this I showed you before, early gestation. I'm not sure if I should early gestation at 13 weeks looks normal, and then courtesy of pregnant, or then at 17.5 weeks the ventricle has ballooned out to look like this. So it's potentially progressive disease. So if we diagnose aortic stenosis early, we need to follow it. Cái đây chúng ta thấy trong cái thử 13 tuần chúng ta thấy đây có vẻ rất là như bình thường. Nhưng mà sau đó vào khoảng 17 tuần 5 ngày thì chúng ta phát hiện là rõ ràng cái thất trái này nó phình rộng ra, nó tròn như thế này, bởi vì nó hẹp van động mạch phổi. Chính vì vậy mà khi chúng ta phát hiện được hẹp van động mạch chủ thì chúng ta phải theo dõi, bởi vì nó sẽ tiến triển nặng hơn. So this is question is sometimes it does benefit to dilate the aortic valve in utero to help prevent the development of hypoplastic left heart syndrome, and it's still controversial which babies will benefit most from that procedure. But there is a way to help evaluate each case on a case-by-case basis. Some cases probably would benefit from dilation. Thì một cái câu hỏi đặt ra là nếu như mà nó hẹp van động mạch chủ như thế này thì liệu chúng ta nong trong bào thai thì nó sẽ bảo vệ được cái thất trái hay không, nó sẽ làm cho cái cung động mạch chủ phát triển tốt hay không? Thì cái vấn đề này nó vẫn còn bàn cãi rất là nhiều, cho nên tùy từng hợp, cái việc quyết định mà nong van động mạch chủ trong bào thai hay không là chúng ta dựa theo từng trường hợp, chứ không có một cái thống nhất cho tất cả các ca. I'm not going to spend more time with that. Let's talk about bicuspid aortic valve a little bit. Chúng ta nói sơ qua về cái van động mạch chủ hai mảnh. So a normal valve has three cusps and three commissures, but sometimes two of the cusps are fused. This commissure is fused, so it acts like a bicuspid aortic valve. Và như vậy bình thường chúng ta sẽ có ba cái lá vành như thế này, và giữa đó chúng ta sẽ có ba cái mép van bình thường. Trong một số trường hợp một cái mép này giữa hai cái lá nó bị dính, do đó cuối cùng cái van này nó hoạt động chức năng của nó thành ra như là hai lá thôi, như hai mảnh thôi. So here you can imagine these two cusps are fused just like this over here. You can see it's opening up like an eye. That's a classic appearance of a bicuspid aortic valve. Với trường hợp này chúng ta thấy là tưởng tượng ở đây hai cái lá nó dính với nhau rồi, cho nên cuối cùng thành ra hai cái lá này dính với nhau, cho nên chỉ còn lại là hai cái van động mạch chủ này, hai mảnh, và nó đóng lại giống như là mắt của mình nó nhắm mở thôi, chứ không phải là giống như là ba mảnh bình thường. Here's another example of it. Normal is on the left. Đây là bình thường. And then here on the right is abnormal. Đây là van động mạch chủ hai mảnh nó đóng khác như đóng nhắm mắt mở mắt.
Now you don't have to look at it from this view. You can use the long axis view. From here, normal's on the left, Bên bình on the thường. right. It looks a little abnormal. This is very hard to pick up. But if you look closely, when it comes together, at the end, it's not in the middle. It's up here. It's sort of asymmetric. That's the clue. Cái van này á, chúng ta có thể phát hiện được van động mạch chủ hai mảnh trên mặt cắt này, nhưng mà nói chung là nó khó hơn. Mà nếu để ý kỹ thì chúng ta thấy rõ ràng cái van này nó đóng, nó không có gọi là không có, nó bị lệch, chứ nó không có giống như bình thường, nó bị lệch. So I mean, this is very hard to know for sure, but it's important because if you think there may be a bicuspid valve sometimes is associated with coarctation of the aorta, which could be very bad to miss. So if you have any concern about the aortic valve, at least you should do an echocardiogram after birth to make sure there's no coart. That's even more important than checking the aortic valve. Khi mà chúng ta phát hiện được cái van động mạch chủ hai mảnh như thế này thì không phải là nhất thiết là nó luôn luôn có cái hẹp eo động mạch chủ, nhưng mà nếu chúng ta phát hiện được rồi thì cẩn thận nhất là sau khi sinh chúng ta phải làm cái siêu âm sau sinh để phát hiện là liệu cái đứa trẻ này nó có bị hẹp eo động mạch chủ hay không. So now we'll talk a little bit about pulmonary stenosis. Here's normal pulmonary valve on both sides. It's normal. Hai cái van này động mạch phổi này đi bình thường, van này bình thường, van này bình thường. This is a normal short axis, normal pulmonary valve. Đây là bình thường, cái trục ngắn bình thường, đây cũng bình thường luôn. And normal. And this I think I showed you the 2D earlier. Cái này hình này chúng ta thấy trước rồi. And with color, of course, very turbulent stenosis, and the red is the regurgitation. Trên 2D chúng ta thấy van nó dày, mỡ, nó kém, và qua đây chúng ta thấy cái dòng màu nó bị rối, bị xoáy như thế này và nó có hở. And then it's also important, if there is pulmonary stenosis, to look at the pulmonary arteries to make sure they're well formed. Here you can see the branching here and here, the branches you can see in the middle frame, the right, left, and then the ductus. Khi mà chúng ta phát hiện được cái hẹp van động mạch phổi thì chúng ta phải khảo sát luôn cái được các nhánh của động mạch phổi. Ví dụ ở đây chúng ta thấy đây là động mạch phổi phải, động mạch phổi trái xuống này, và đây là ống động mạch. And on the right, we could see the trifurcation into the RPA, LPA, ductus. Và ở đây chúng ta thấy là chia ba, đây là động mạch phổi phải, động mạch phổi trái và cái ống động mạch ở đây. And these are subtle clues that we mentioned before. If there's pulmonary regurgitation, or if there's a very aneurysmal foramen deviating way into left atrium, those are clues for the possibility of pulmonary stenosis. Một số cái dấu hiệu gợi ý và gián tiếp khác chúng ta thấy, ví dụ như trên mặt cắt bốn buồng này chúng ta thấy cái vách liên nhĩ nó bị đẩy lệch qua bên trái thì có thể là do tăng áp lực của cái thất phải bên này. Now, if it's more severe stenosis, here you can see the core turbulence. Ở đây chúng ta thấy trường hợp là hẹp rất là nặng. Ở đây chúng ta thấy là có cái dòng màu bị rối ở đây. And with severe pulmonary stenosis, you'll have retrograde flow through the ductus. Trong trường hợp hẹp rất là nặng, dòng máu đi qua phổi rất là ít, do đó cái máu cho nuôi phổi nó phải được tưới bởi cái ống động mạch, và chính vì lý do đó chúng ta thấy cái dòng máu nó đi ngược từ cái động mạch chủ qua động mạch phổi. But with the now let's talk about very severe pulmonary stenosis or pulmonary atresia intact septum, when there's no VSD but there's very severe pulmonary stenosis, or actually pulmonary atresia, no flow across the valve. Cái đó là chúng ta nói về hẹp van động mạch phổi, chứ đó cái thể mà nặng hơn nữa đó là cái teo van động mạch phổi mà nó không có thông liên thất. Mà ở Việt Nam mình giống bữa trước nói, in Vietnam we use abscess like before. Someone asked you BIS Pulmonary absence. Yeah. So here's just the pulmonary absence with intact ventricular septum, right? So no flow across the pulmonary valve. Ở đây chúng ta thấy cái van động mạch phổi nó hoàn toàn nó không mở luôn, nó teo van động mạch phổi và không có dòng máu đi qua. And this is just an old case I had showing the right ventricle is very hypertrophic. The tricuspid valve's not moving well, and then you come up and you see the pulmonary valve not moving at all. So here you can see no flow
entrance. So sometimes you might think this is a right ventricle or tricuspid valve problem when it's actually pulmonary valve atresia. Ở đây chúng ta thấy rõ ràng là cái vách, ở đây chúng ta đi từ dưới lên đây, chúng ta thấy cái vách liên nhĩ nó bị lệch qua bên trái rất là rõ, rất là rõ. Và ở đây chúng ta thấy cái van ba lá này nó nhỏ, nó hẹp, và cái thất phải, cái lòng thất phải thì nhỏ mà nó dày, thành thì dày. Thì nếu chúng ta không để ý, chúng ta nghĩ cái này có thể là do bản thân của tổn thương của van ba lá, nhưng thực sự nó không phải. Nếu chúng ta quét lên cao nữa, chúng ta thấy đó là tổn thương của cái động mạch phổi, van động mạch phổi. So with this disease has a wide spectrum. In some cases, very benign prognosis can open up the pulmonary valve and do very well. Some have a very poor prognosis, and we want to evaluate the tricuspid valve very closely and the right ventricle very closely to help give an idea of the prognosis for each of these cases. Thì cái bệnh lý này chúng ta nói lại là cái teo van động mạch phổi và vách liên thất nguyên vẹn. Ở Việt Nam chúng ta hay nói theo cái tiếng Pháp đó là áp xi đó. Thì cái bệnh lý này, áp xi này, nó sẽ tùy thuộc vào, nó là một phổ bệnh, và đôi khi nó rất là nhẹ nhàng và đôi khi nó rất là nặng nề. Thì nó sẽ tùy thuộc vào việc chúng ta đánh giá cái van ba lá nó có đủ lớn hay không, cái thất phải, cái lòng nó có đủ 3 thành phần hay không, để mà sau này chúng ta sửa chữa. I hope you can all see that the tricuspid valve is a little thick compared to the mitral valve. It's very thick and it doesn't open up normally. Ở đây chúng ta thấy là so với cái van hai lá bên này là mềm mại, bên này thì cái van ba lá này rất là dày và nó mở ra không có hoàn toàn, nó cứng, có vẻ nó cứng. A lot of these babies have a lot of tricuspid regurgitation because of the pulmonary atresia. Bởi vì cái không có cái đường thoát ra khỏi thất phải do cái động mạch phổi nó bị hẹp và bị teo hoàn toàn, cho nên cái lượng máu đi vào rồi nó sẽ đi ngược ra đây, cho nên nó tạo nên cái hở van ba lá rất là nặng này. And we always need to look at the right ventricular size and function for babies with pulmonary atresia and intact septum as well. Chúng ta sẽ khảo sát cái lòng của thất phải nó có đủ lớn hơn, ở đây rất là nhỏ, ở đây to hơn một xíu, và chúng ta coi thử cái chức năng co bóp của cái thất này như thế nào. Here again you can see the right ventricle small, but there is a right ventricle at the top, and here it's very small and hypertrophic, and here the pulmonary valve is not opening. Ở đây chúng ta thấy so với cái thất trái bên dưới thì thất phải nó rất là nhỏ. Còn ở đây chúng ta thấy rõ là cái thất phải nó rất là nhỏ và cái van động mạch phổi hoàn toàn nó không có mở ra. One major problem that these babies with pulmonary atresia and intact septum sometimes have is that they have communications between the right ventricle and the coronary arteries. We call them artery to coronary sinusoids. They can be connections from the right ventricle here. The coronary opens up and it drains into the right ventricle, and sometimes part of the coronary perfusion can be dependent upon the right ventricle, like in this case, or even in this case, if you have a stenosis, you need the right ventricle to pump blood to this part of the coronary. So this is, the coronary arteries can be very abnormal in babies with pulmonary atresia intact septum and can make the prognosis very guarded. Trong một số trường hợp rất là nặng thì cái giữa cái thất phải này và động mạch vành phải này, hoặc là một số trường hợp động mạch vành trái, nó có những cái thông nối mà chúng ta gọi đó là cái sinusoid đó, thông nối thất phải động mạch vành. Trong trường hợp này nó không có bị hẹp cái đoạn này thì có thể mạch máu nó từ động mạch phổi, động mạch chủ nó phải tưới cho toàn bộ cái hệ động mạch vành.